Mến chào tất cả quý vị trên kênh Du lịch ẩm thực cùng Lara. Gỏi cuốn là một món ăn chống ngán tuyệt vời nhất trong mọi thời tiết, nhất là những ngày hè nóng nực thì món ăn này thì rất là được ưa chuộng. Mỗi người thì có cách làm gỏi cuốn riêng, Lara cũng vậy. Hãy thử làm gỏi cuốn theo cách của Lara để có thêm một hương vị mới cho món ăn này nhé. Hôm nay thì Lara sẽ làm 12 cuốn gỏi cuốn và một đĩa thịt luộc. Cho nên nguyên liệu thì mình sẽ gồm có là xà lách nè, dưa leo, chanh, ớt, tỏi, giá, rau thơm, bún, cà rốt, củ cải trắng. Riêng về bánh tráng thì nếu mà mọi người kiếm mua được bánh tráng hiệu Ba Cây Tre là ngon nhất. Cái bánh tráng nó rất là dai. Hôm nay Laura không có mua được cho nên Laura sử dụng cái loại bánh tráng hoa hồng. Thịt ba rọi thì Laura có 1,2 kg. Với 12 cuốn thì mình chuẩn bị là 12 con tôm nha mọi người. Và mình cũng cần có thêm một ít giấm trắng. Bây giờ thì mình sẽ đi luộc cái miếng thịt heo này trước ha. Và cả tôm nữa. Đầu tiên để sơ chế cái miếng thịt heo thì mình sẽ bắt một nồi nước sôi và mình cho vô đây một ít muối. Miếng thịt mình sẽ cắt nhỏ lại để khi mình luộc á, nó sẽ mau chín hơn. Thịt thì mình cũng đã rửa sạch sẽ và có một ít lông thì mình cũng cạo và nhổ sạch đi hết rồi. Bây giờ mình sẽ bỏ vô nồi nước để mình trụng sơ qua ha. Để giúp cho miếng thịt luộc của mình nó được trắng thì mình sẽ cho vào đây là 4 muỗng canh giấm. Giấm Laura sử dụng là giấm 6%. Mình sẽ luộc sơ mấy miếng thịt này trong khoảng từ 5 đến 7 phút để cho thịt nó ra hết những cái bọt này nè. Mình hớt những cái bọt này mình bỏ đi ha. Sau khi từ 5 đến 7 phút mà mình thấy nó không có còn nhiều bọt nữa thì mình chuẩn bị một cái thau nước lạnh và mình vớt nó ra. Bắt một nồi nước mới để mình luộc thịt nha. Những miếng thịt này thì bây giờ mình sẽ rửa lại cho nó sạch nha. Nước sôi mình cho vô đây là nửa muỗng cà phê muối. Thịt đã rửa sạch thì bây giờ mình sẽ bỏ vô đây để mình luộc. Thời gian luộc sẽ trong khoảng từ 30 đến 40 phút tùy cái độ dày của mỗi miếng thịt nha mọi người. Mình bắt một cái nồi nhỏ để một ít nước để luộc tôm. Nước sôi thì mình cho tôm vô để mình luộc. Nồi thịt luộc nếu mà có bọt thì mình hớt bọt mình bỏ nha mọi người. Trong lúc mà chờ thịt luộc chín thì mình qua mình sơ chế cái rau củ ha. Mình bào hết mấy cái củ cải trắng và củ cà rốt ra. Cho vô đây là 2 muỗng canh đường. Trộn đều nó lên. Để qua một bên để cho nó ra nước ha. Và bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị những thứ khác. Cắt nhỏ trái ớt ra để lát nữa mình giã cho nó dễ. Cái trái ớt này hôm nay Lara mua nó không có cay gì hết trơn á. Cho nên là mình sẽ xài hết trái ớt này luôn. Tỏi mình cũng cắt nhỏ ra. Cho vào đây là 2 muỗng canh đường. Mình giã nhuyễn tỏi ớt với đường này ra. Cho vô là 2 muỗng canh nước cốt chanh. Nước mắm 35 độ đạm. Cho vô 2 muỗng canh. Nước đun sôi để nguội. Mình cho vô đây là 4 muỗng canh. Vậy là phần nước mắm thì mình cũng đã làm xong rồi. Nếu như mà mọi người muốn nhiều nước mắm hơn thì mình cứ theo cái tỷ lệ này mà mình nhân lên nha. Quay lại với củ cải trắng và cà rốt. Bây giờ nó đã ra nước rồi nè. Thì mình sẽ vắt bỏ cái phần nước này đi ha. Cho vào đây là 4 muỗng canh nước cốt chanh. 1 muỗng canh đường. Trộn đều lên. Thịt mình luộc chín rồi thì bây giờ mình sẽ chuẩn bị một cái thau nước lạnh. Nếu mà mọi người có nước đá thì bỏ vô là tốt nhất ha.
Đây, miếng thịt của mình rất là trắng ha. Miếng thịt luộc nhìn trông rất là ngon ha. Bây giờ mình sẽ cắt mỏng nó ra. Bây giờ mình sẽ bóc vỏ tôm. Với con tôm nhỏ thì mình cắt làm đôi, còn với con tôm lớn như vậy thì mình sẽ cắt làm tư ha mọi người. Mình chuẩn bị phần lá salad để lát mình cuốn cho nó nhanh ha. Mình chuẩn bị một cái khăn sạch làm ẩm cái khăn để mình cuốn cho nó dễ nha. Với cái loại bánh tráng hiệu hoa hồng này thì mình sẽ xịt một ít nước lên trên cái bề mặt bánh tráng thôi, chứ mình không có nhúng cái bánh tráng vô trong nước nha mọi người, để giảm bớt cái độ nứt khi mà mình cuốn. Còn nếu như mà mọi người mà mua được cái loại bánh tráng hiệu Ba Cây Tre thì là tuyệt vời nhất. Cái loại bánh tráng đó nó rất là dai, gỏi cuốn cỡ nào nó cũng không có bị nứt bánh hết trơn á. Nhưng mà rất tiếc là lần này thì Laura không có mua được cái loại bánh tráng đó, cho nên mình sử dụng cái hiệu hoa hồng này. Để cái salad lên và mình úp cái phần mặt lá xanh đẹp xuống phía dưới ha. Mình để tôm vô. Món gỏi cuốn của Laura thì nó sẽ có một mùi vị đặc biệt hơn khi mà mình để thêm cà rốt và củ cải trắng ở trong này. Củ cải trắng sẽ có nhiều hơn ha mọi người. Thì cái mùi vị của cái củ cải trắng á, nó sẽ tạo ra một cái hương vị mới đó mọi người. Cuốn gỏi cuốn thì mình phải cuốn chặt tay. Với cách làm như vậy thì mình sẽ cuốn rất là nhanh. Mình làm lại thêm một lần nữa để cho những ai chưa biết cách làm thì nhìn cho rõ ha. Món gỏi cuốn là một trong những món ăn rất là được ưa chuộng trong những ngày hè nóng nực. Và ngay kể cả món thịt luộc cũng vậy. Chỉ cần cho thêm một ít củ cải trắng làm chua vào thì món gỏi cuốn đã có một hương vị mới rất là thơm ngon và lạ miệng. Chúc tất cả mọi người có những bữa cơm thật là đầm ấm bên gia đình. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết video của Laura ngày hôm nay. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!